vụ 39 người Việt chết trong container, gia đình phải trả tiền đưa thi hài về nước. Theo nguồn tin đáng tin cậy, văn bản Bộ Ngoại giao Việt Nam gửi các tỉnh, thành phố có người chết trong container ở Anh yêu cầu gia đình nạn nhân phải thanh toán hoặc cam kết hoàn trả các chi phí đưa thi thể về nước. Ngày 19 tháng 11, người dùng mạng xã hội trong nước truyền nhau văn bản được cho là của Bộ Ngoại giao Việt Nam gửi tới Ủy ban Nhân dân 6 tỉnh, thành phố có công dân là nạn nhân tử vong trong container ở Anh. Văn bản đề ngày 14 tháng 11, gửi tới các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Hải Dương, Quảng Bình, Thừa Thiên Huế và thành phố Hải Phòng đề cập đến chi phí vận chuyển thi hài hay lọ cho về tới sân bay Nội Bài, Hà Nội. Chi phí mang lọ cho từ Anh về Việt Nam ở mức 1.370 bảng Anh, tương đương 41 triệu đồng. Chi phí này gồm gần 1.200 bảng tiền đưa thi hài đi hỏa táng, mang ra sân bay Heathrow và làm thủ tục giấy tờ cũng như khoản 200 bảng Anh phí vận chuyển. Tiền vận chuyển này đã bao gồm 50% giảm giá. Chi phí mang quan tài kẽm từ Anh về Việt Nam khoảng 2.208 bảng Anh, tương đương 66 triệu đồng, gồm hai khoản phí. Một là gần 1.000 bảng tiền mang thi hài đi đóng quan tài kẽm, đưa tới sân bay Heathrow và hoàn thiện thủ tục giấy tờ. Khoản phí thứ hai khoảng hơn 1.200 bảng cho vận chuyển hàng không, đã bao gồm 50% tiền giảm so với giá thị trường. Công văn này ghi Ủy ban các tỉnh, thành cần khẩn trương tập hợp đơn đề nghị giúp đỡ của gia đình các nạn nhân, trong đó thể hiện rõ gia đình nạn nhân thanh toán hoặc cam kết hoàn trả các chi phí liên quan. Đến chiều ngày 19 tháng 11, một số tờ báo trong nước như Vietnamnet, Thanh niên, dẫn xác nhận của lãnh đạo Ủy ban Nhân dân các huyện ở Nghệ An, Hà Tĩnh về việc nhận được công văn của Bộ Ngoại giao với nội dung như trên. Phó Chủ tịch huyện Can Lộc, Hà Tĩnh, Bùi Huy Cường nói với Vietnamnet, Ủy ban Nhân dân huyện đang yêu cầu 8 gia đình có con tử nạn làm đơn đề nghị giúp đỡ, thể hiện nguyện vọng của gia đình. Trong lúc này, gia đình các nạn nhân ngày một thêm rối bời và đau xót vì chưa thể đưa thi thể con em mình về an táng. Ông Trần Văn Ký, cha của nạn nhân Trần Thị Ngọc, ở xã Hưng Đông, thành phố Vinh, Nghệ An, nói với phóng viên một hãng thông tấn nước ngoài rằng muốn con về trong tình trạng nguyên thi thể. Mong ước của gia đình là mần răng, làm sao chính phủ hai nước tạo điều kiện để cho cháu về nhanh nhất và về nguyên thi thể. Nói thật thì không phải vì mình là người Công giáo, cho dù ngoài Công giáo thì ai cũng muốn trước khi con ra đi thì nguyên vẹn, bố mẹ anh em có thể nhìn mặt con lần cuối. Cũng trong buổi nói chuyện với phóng viên quốc tế vào ngày 18 tháng 11, ông Ký cho biết về trường hợp gia đình mình. Bữa đi công an thành phố họ đến họ nói, kiểu là có cái giấy, gia đình giả sử muốn thiêu thì phải chịu 40 mấy triệu đồng, còn đưa nguyên thi hài về thì hết 60 mấy triệu, nhưng thấy giấy đó chưa hợp lệ gì lắm nên gia đình chưa ký. Ông Ký nói thêm, thật sự số tiền đó thì có lớn thật, nhưng bây giờ con cái xảy ra vụ việc này thì dù số tiền quá lớn thì mình cũng phải vay mượn để mà làm mọi hình thức để đưa con về đây, nhưng giấy tờ không hợp lệ cho nên chưa ký. Fanpage Công Luân TV đang theo dõi và sẽ cung cấp tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã xem kênh và đừng quên đăng ký để theo dõi những video mới nhất trên kênh của chúng tôi.